Sự nghiệp trước khi vướng vào la lý của ông Nguyễn Đức Chung. Sau 23 năm công tác trong ngành công an và cần chọn nhiệm kỳ làm Chủ tịch Hà Nội, ông Nguyễn Đức Chung vướng vòng lao lý khi bị khởi tố về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Ngày 28 tháng 8 thì Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nguyễn Đức Chung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội để điều tra về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Và trước đó 17 ngày thì ông Chung bị đình chỉ công tác 90 ngày để xác minh, điều tra vai trò liên quan đến 3 vụ án gồm có Nhật Cường Mobile, chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát và lãng phí. Anh hùng lực lượng vũ trang. Ông Nguyễn Đức Chung sinh năm 1967, quê ở tỉnh Hải Dương. Xuất phát điểm là cán bộ đội trọng án, Phòng Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội. Ông Chung dần nắm giữ rất nhiều cương vị quan trọng trong các đơn vị thuộc Công an thành phố Hà Nội. Từ năm 1990 đến năm 2013 thì ông Chung lần lượt giữ các vị trí đội phó, đội trưởng đội trọng án, phó trưởng phòng cảnh sát điều tra, phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, phó trưởng phòng rồi trưởng phòng cảnh sát hình sự, phó giám đốc rồi giám đốc Công an Hà Nội. Ông Chung được phong danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang khi mới 37 tuổi năm 2004 và được phong hàm thiếu tướng năm 2013 khi mới 46 tuổi. Và lúc ấy thì ông Chung là thiếu tướng trẻ nhất ở ngành công an Việt Nam và giữ cương vị giám đốc Công an thành phố Hà Nội từ năm 2012 đến năm 2016 thì ông Chung tham gia phá rất nhiều vụ án lớn, đặc biệt như là vụ giả danh bác sĩ, bắt cóc trẻ sơ sinh ở Bệnh viện Phụ sản Trung ương năm 2011. Ông Chung trên cương vị Phó Giám đốc Công an Hà Nội đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo để phá án. Lực lượng chức năng khi đó đã tỏa đi truy lùng và nhanh chóng vây bắt và giải cứu an toàn con tin 8 ngày tuổi. Hồi tháng 11 năm 2013 thì cảnh sát nhận được tin báo về một người đàn ông xông vào Bệnh viện Nhi Trung ương, dùng dao đe dọa cướp con đang điều trị bệnh ở đây. Người này sau đó thì bỏ chạy, khống chế một người dân làm con tin. Sau đó thì ông Chung cùng chỉ huy một số đơn vị nghiệp vụ đến để thương thuyết. Phát hiện sơ hở, trinh sát đã ập vào khống chế và giải cứu cháu bé. Vào cuối năm 2014 thì một người đột nhập vào căn hộ trong khu tập thể Thanh Xuân Bắc của Thanh Xuân Hà Nội, rồi khống chế một phụ nữ và 2 cháu nhỏ. Và nhận được tin báo thì ông Chung đã tới hiện trường thuyết phục nghi phạm đầu hàng. Gần một nhiệm kỳ làm Chủ tịch Hà Nội, tháng 11 năm 2015 thì ông Chung được bầu làm Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội nhiệm kỳ 2015-2020. Và sau đó một tháng, ông tiếp tục được bầu giữ cương vị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Gần một nhiệm kỳ làm Chủ tịch Hà Nội, ông Chung từng có nhiều phát ngôn gây xôn xao trong dư luận. Hồi tháng 3 năm 2017, tại hội nghị về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, thì Chủ tịch Nguyễn Đức Chung nói trong 180 quán bia ở vỉa hè thì có trên 150 quán bia có công an đứng ở phía sau. Và ông cũng chỉ ra rằng các điểm trông xe tại các phường quận đều có bóng dáng người nhà của bí thư và chủ tịch quận. Và cũng trong năm 2017, vai trò chủ tịch thành phố của ông Chung được thử thách qua biến cố ở thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội. Khi đó thì một số người dân ở Đồng Tâm đã bắt giữ 38 cán bộ huyện ở Mỹ Đức và một số đơn vị của công an. Và trong lúc căng thẳng đỉnh điểm thì ông Chung đã cùng đại diện các cơ quan ban ngành về Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tâm để đối thoại, lắng nghe tiếng nói của người dân và hơn 20 vấn đề bức xúc của bà con được Chủ tịch Hà Nội ghi nhận. Ông lên tiếng cam kết sẽ giải quyết công tâm và khách quan. Và trước khi 38 cán bộ chiến sĩ công an được thả, Chủ tịch Hà Nội đã viết bản cam kết gồm 3 điều với người dân xã Đồng Tâm tại nhà văn hóa thôn Hoành. Và sau đó thì vụ án hình sự xảy ra tại xã Đồng Tâm bị Công an Hà Nội khởi tố để điều tra về 2 tội danh bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và hủy hoại tài sản, làm cố ý hư hỏng tài sản. Tháng 8 năm 2019, sau khi thanh tra chính phủ có kết luận về sự việc này, thì ông Chung khẳng định ông Lê Đình Kình ở thôn Hoành đã lợi dụng việc khiếu kiện nhằm trục lợi, gây sức ép với chính quyền với mục đích để được bồi thường. Và đến năm 2020, khi đại dịch Covid-19 xảy ra tại Việt Nam và ở Hà Nội, thì ông Nguyễn Đức Chung được giao làm trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố. Ông Chung đã có nhiều chỉ đạo trong việc truy vết, khoanh vùng, cách ly nhằm hạn chế lây nhiễm trên địa bàn.
Ông cũng yêu cầu xử phạt người dân ra đường khi không có việc cần thiết, không đeo khẩu trang khi ra ngoài đường và đến nơi công cộng. Vướng vòng lao lý về liên quan đến đại án. Hôm 11 tháng 8 thì ông Trung bị đình chỉ công tác 90 ngày để xác minh, điều tra vai trò liên quan đến 3 vụ án, gồm có Nhật Cường Mobile, chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát và lãng phí. Nhiệm vụ lãnh đạo thành phố và chỉ đạo chống dịch Covid-19 được bàn giao cho hai phó chủ tịch của Hà Nội là ông Nguyễn Văn Xỉu và Ngô Văn Quý. Và trước khi ông Trung bị đình chỉ, Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với các ông Nguyễn Anh Ngọc, Nguyễn Hoàng Trung, Phạm Quang Dũng là cán bộ của C03 Bộ Công an. Trong đó thì ông Ngọc và ông Trung là thư ký, lái xe của Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung. Các bị can này bị khởi tố về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước liên quan đến vụ án Nhật Cường Mobile. Vụ án Nhật Cường là một trong 5 đại án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chỉ đạo tập trung điều tra và xử lý nghiêm. Tháng 5 năm 2019 thì Bộ Công an khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam Bùi Quang Huy cùng với 8 bị can khác về tội buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Huy không có mặt tại nơi cư trú nên công an đã truy nã. Và qua điều tra thì Bộ Công an đã khởi tố 28 bị can, trong đó đã bắt giam 20 người, truy nã 8 bị can. Trong đó thì có những người bị bắt có ông Nguyễn Văn Tứ là Chánh Văn phòng Thành ủy Hà Nội, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội và bà Phạm Thị Thu Hường, Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội. Và trả lời phóng viên tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết, theo kế hoạch của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, cơ quan chức năng sẽ cố gắng kết thúc điều tra đại án trong quý 3 năm 2020. Công an khám xét nhà ông Nguyễn Đức Chung. Khi cơ quan tố tụng đến khám xét, bị can Nguyễn Đức Chung không xuất hiện cùng với lực lượng chức năng. Hàng trăm người dân hiếu kỳ đứng xem, khiến một đoạn đường ùn tắc nghiêm trọng. Người dân theo dõi cuộc khám xét nhà ông Nguyễn Đức Chung. 7 cán bộ đi trên 2 chiếc ô tô biển xanh đến khám xét nhà của ông Nguyễn Đức Chung. Người dân đứng xung quanh thì bàn tán, chụp ảnh và quay video clip. Lúc 19 giờ 25 phút ngày 28 tháng 8, 2 chiếc ô tô biển xanh dừng trước số nhà 88 phố Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội. 3 cán bộ thuộc cơ quan an ninh điều tra và một kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cùng 4 người mặc thường phục bước vào bên trong. Và theo quan sát của nhóm phóng viên, khi cơ quan tố tụng đến khám xét thì bị can Nguyễn Đức Chung không xuất hiện cùng với lực lượng chức năng. Và ngay sau khi lực lượng chức năng đi vào căn nhà thì ngay lập tức cánh cổng và các cửa các tầng ngôi nhà đều được khép kín một cách kín mít. Ngôi nhà bị khám xét nằm ở giữa con phố Trung Liệt, cách trụ sở công an phường tại đây khoảng 100 mét. Khi cơ quan chức năng xuất hiện thì hàng chục người dân tụ tập để theo dõi, chụp ảnh và quay video clip. Công an sở tại đã bố trí 3 cảnh sát để hồi trật tự và phân luồng giao thông tại đây. Và trao đổi với phóng viên sau khi lực lượng chức năng khám xét số nhà 88 thì Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết việc khám xét đối với ông Nguyễn Đức Chung được thực hiện để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Bộ Công an chưa thể cung cấp được thông tin gì. Rất nhiều người dân tụ tập đứng ở ngoài cửa nhà ông Chung, dùng điện thoại ghi lại hình ảnh các lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ ở bên trong. Và ở bên ngoài thì xe của lực lượng chức năng làm nhiệm vụ lúc 20 giờ trên con phố Trung Liệt để tránh ùn tắc giao thông. Sau đó đến khoảng 20 giờ 30 phút thì lực lượng làm nhiệm vụ ngăn các phương tiện lưu thông vào con phố Trung Liệt để phục vụ công tác khám nhà ông Nguyễn Đức Chung. Và sau khoảng hơn 2 giờ khám xét, lúc 21 giờ 30 phút thì 2 chiếc ô tô biển xanh đón lực lượng khám xét rời khỏi căn nhà số 88. Đại diện các cơ quan tố tụng mang theo rất nhiều thùng tài liệu để phục vụ công tác điều tra. Rất nhiều cơ quan báo chí đã đến đưa tin về vụ việc. Mặc dù rất muộn nhưng người dân vẫn đang tụ tập hai bên đường để theo dõi lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Thiếu tướng Tô Ân Sô, sức khỏe của ông Nguyễn Đức Chung vẫn hoàn toàn bình thường. Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung, 53 tuổi, đến làm việc tại cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an và lệnh bắt được công bố ở đây chiều ngày 28 tháng 8. 19 giờ 25 phút thì các cán bộ điều tra và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cùng lúc khám xét nhà riêng của ông Nguyễn Đức Chung ở 88 Trung Liệt và nơi làm việc tại trụ sở Ủy ban Nhân dân Hà Nội. Ông Nguyễn Đức Chung không xuất hiện ở cả hai địa điểm này. Và Bộ Công an cho biết thì ông Chung vào chiều ngày 28 tháng 8 đã bị tạm giam ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn lệnh bắt.